Và bây giờ xin mời Hoàng Đức chúng ta cùng hát một bài nhé. Đấy, chúng ta sẽ biểu diễn là cho cá ăn xem như nào, chúng ta gọi cá về và cá sẽ lao đến như thế nào. Cách mà chúng ta gọi là gì? Chúng ta sẽ dẫm chân này. Đấy, mọi người nhìn thấy cá chạy vào chưa? Đấy, các em quay cá chạy vào và bắt đầu cho ăn. Đó, mọi người nhìn thấy cá sẽ lao lên. Ôi. Có thư giãn không ạ? Có sướng không? Đi xuống đây rất là hăm hở vì nó là bí mật. Bí mật. Cái gì cứ bí mật là hăm hở lắm ấy nhá. Đấy. Ôi rồi. Bình tĩnh, không chưa được vào anh. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình về phong cách sống giới thượng lưu. Và hôm nay thì anh em chúng tôi đã lại quay trở lại với quý vị trong phần 2 khám phá chi tiết những bí ẩn ở bên trong căn biệt thự nghỉ dưỡng của Dr. Hoàng Tuấn. Hãy cùng theo chân Hoàng Đức và Hoàng Tuấn giới thiệu bên trong căn nhà. Vâng, xin mời các bạn. Không để các bạn chờ lâu nữa, một tuần quá dài rồi. Nào, xin mời các bạn vào đây. Đó, chúng ta đã bước vào bên trong của căn nhà. Và đây là cái phòng giải trí. Và Hoàng Tuấn và Hoàng Đức sẽ tiếp tục giới thiệu với mọi người các cái chi tiết bên trong. Vừa bước vào thì chúng ta đã thấy có trò chơi snooker rồi. Đó, bi lắc. Hoàng Đức có biết chơi trò này không? Cái trò này em chơi kém lắm. Kém lắm anh ạ. Em lắc mấy cái khác. Thôi lắc cái này khó lắm. Đấy, đây là khu thể thao trong nhà. Dạ. Một cái phòng được setup với diện tích khoảng hơn 100 m². Thì đầy gồm đủ có rất là nhiều trò chơi. Đấy, chạy bộ luôn này. Máy chạy bộ, máy lắc để giảm béo. Dạ. Đó, và cái bi lắc này, bia. Đây, cái này em biết, Đấy, mấy cái trò vào lỗ này em biết. Xỏ vào lỗ. Mời anh em làm tí. Làm một cơ đi. Đây, mời anh em làm tí. Xin mời Hoàng Đức đánh trước đấy. Dạ. Ái già, Ui giời. cũng được đấy. Nhưng mà giới thiệu với các bạn là nếu mà không đi làm bác sĩ thì anh Tuấn có lẽ là đã làm một cơ thủ chuyên nghiệp rồi. Đây. Lý do vì sao thì xin mời hãy chứng kiến trực tiếp cái ván đấu này. Ui giời, lạnh hết cả người. Với sau những cái giờ làm thì chúng ta có những cái giây phút nó thư giãn. Dạ. Và đây chính là những cái trò chơi mà mình đã chơi từ cái lúc mà cấp 3. Có những thời điểm mà đã phải cắm cả đôi dép bi-tít để đánh bia thì biết là am mê đến mức nào. Em đang định nói với anh là em cũng có những thời điểm mà cũng dồn cả tiền đi học để hết vào những cái thỏa mãn đam mê. Xin mời Hoàng Đức tiếp tục đi ạ. Ôi. Cứ con nào dễ ăn thôi. Vâng, con nào dễ thì mình ăn thôi. Ui rồi, dễ thế mà không ăn được. Xin mời anh em nhà to chúng ta tiếp tục chơi nốt ván hộ Hoàng Đức cùng với lại anh nhỉ. Vâng, thôi chắc là các bạn nhìn thế là các bạn biết là trình độ của hai anh em như thế nào rồi. Nó hơi chênh lệch nên là thôi. Và khi mình set up cái phòng giải trí này thì bên trong này đây chính là cái khu mà vệ sinh chung cho mọi người. Bên này là có cả bóng bàn. Đây, bàn bóng bàn. Đây là những cái bộ môn rất là yêu thích. Ôi. Và những anh em nhà to thì chắc chắn là rất là nhiều người biết đế chế đúng không ạ? Và đây chính là dàn game để bác sĩ set up cho anh em bốn người chơi một team đế chế. Cho nên là tất cả những trò chơi gì mà mình đã trải qua là mình đều có set up trong cái phòng, trong cái nhà của mình hết. Đây là đế chế và Half-Life. Cho nên là tính giải trí rất cao. Đó. Và ngoài ra thì sau những cái giờ nghỉ dưỡng, những cái giờ mà chơi thể thao xong thì mình có thể ngồi lên chiếc máy massage này. Ui, em rất là thích những cái ghế massage như này. Đi review nhiều cho em ngồi thử cái. Mời em. Đây là của Azaki. Ở dưới nhà anh cũng một cái Azaki như này. Thế ạ? Và anh cũng dùng sản phẩm này cũng được mấy năm rồi. Nhìn ra rẻ sướng thế nhỉ. Em có thử xem. Đây chà. Bảo hành da là 2 năm đấy, nên là da chất lượng da rất tốt. Rồi, xin mời quý khách nằm xuống. Đó, quý khách để tay vào. Nhưng mà cẩn thận bẹp đồng hồ. Không sao, đồng hồ này của em rẻ tiền mà anh. Ấn bật play và ấn chọn mức độ để cho nó massage cho mình. Đây là có cả màn hình hiển thị đây. Đúng rồi. Mấy quả mà ở sân bay, phòng chờ bình thường em đi thì không có mấy cái kiểu như này. Đúng rồi. Ui, nhiều chế độ thế. Rất là nhiều chế độ. Chúng ta có thể làm buổi sáng, buổi tối hoặc là những chế độ để xả stress. Azaki này thì là một cái hãng rất là nổi tiếng, công nghệ của Nhật đấy. Nó có màn hình 6D. 6D này có nghĩa là có đủ các chiều, 6 chiều. 6 chiều. Wow. Ui rồi. Sướng, đây gọi là sướng như vua. Thư giãn thả lỏng hết người ra. Đó, và duỗi chân thẳng ra. Ôi. Đó.
Chế độ đây là chế độ vừa đi bộ xong. Ồ, em nhìn thấy ở đây nó có cái body detection. Đúng rồi. Có nghĩa là nó đang nhận diện cái cơ thể của em Thế là nó sẽ chiều tìm các dài cái như huyệt, thế nào. đúng rồi, tìm các cái huyệt, tìm các vị trí xương của mình để nó set up là các cái chỗ bóp nó phù hợp nhất. Hay quá nhờ. Có nghĩa là cái này là ví dụ mà ông nào cao thì là làm theo kiểu cao, Đúng gầy, rồi. ngắn gầy thì và nó vẫn không phải là làm cho một người, nói làm cho người cao, người thấp, kể cả trẻ con cũng ngồi vào được. Đấy, nhưng không phải là trẻ con bé quá thôi. Đấy, sau khi mà tìm xong rồi thì bắt đầu là nó sẽ tìm các cái vị trí huyệt và các cái vị trí của bóp. Đây nó bắt đầu tìm ở đến chân này. Em cứ nhắm mắt em thưởng thức đi. Nhưng mà anh, em thấy ở đây nó có cả cái loa. Có loa. Thế là vừa có cả âm thanh, thư giãn vừa đúng nghe rồi, nhạc. Đúng rồi. Phê không em? Ui, cái này là buffet. Sau mỗi cái buổi giờ làm việc căng thẳng hay là sau những cái trận thể thao rất là mạnh ấy, thì chúng ta nên ngồi thư giãn thế này, nó sẽ bóp cho cơ chúng ta mềm ra và nó sẽ làm cho các cái cơ ở cạnh sống này nó sẽ được giải cái cơ ra, nó không bị căng cơ nữa, nó sẽ không bị bó tức nữa. Ôi, đúng là thoải mái. Đúng là bác sĩ có khác nên là các vấn đề cũng phải lựa chọn rất là chuyên kỹ môn đấy, cũng phải lựa chọn rất là kỹ đấy, tìm hiểu rất là nhiều hãng đó, nhưng mà quyết định chọn cái hãng này rất là tuyệt vời. Em thấy cái chất lượng da này, xong rồi cái lúc mà mình nằm lên ghế, cái cảm giác nó rất là thoải mái. Nó rất thật đó. Vâng. Em ngồi cái xe nhé. Vừa nãy em ngồi cái xe i8 đúng không? Em thấy chất lượng da nó cũng khác so với các xe BMW thông thường khác. Đó, cho nên là cái chất lượng da này nó làm cho mình ngồi mình cảm giác rất là mềm, rất là êm. Ui, nhưng sướng quá nhỉ, sướng như này không đi review được. Thôi anh làm sao anh cho em xuống cái không sướng quá. Sướng quá không đi review lên được. mãi không xuống được là cũng là một cái tội đấy. Vâng, đấy. Anh xem anh tắt hộ em cái. Rồi, chúng ta tạm dừng ở đây cho Hoàng Đức được ra khỏi máy. Đấy, cho em ra nhá. Lên mãi rồi bây giờ ra đi. Nếu mà tôi mà cứ ngồi ở đây suốt thì chắc là cũng cái số review này chắc là cũng phải 2-3 tiếng. 2-3 tiếng. Nó có rất nhiều chế độ, sau khi massage xong chúng ta có thể nằm ngủ luôn một giấc. Đó, ok. Thư giãn rồi bật cái nhạc du dương. Nhạc du dương và chúng ta có thể ngủ luôn. Rất là hay. Nó như một chiếc giường. Anh em mình sẽ tiếp tục lên đến tầng 2 nhỉ? Em còn thấy không gian bên này của anh bỏ qua. Anh lại giấu rồi. Bên cạnh phòng giải trí đó chính là một cái khu bếp. Và cái khu bếp này cũng có rất là nhiều góc rất là chill. Xin mời anh em chúng ta cùng ra đây review. Ở đây chính là khu bếp này mình set up để cho vợ con mình nấu nướng. Đó. Mọi người có thể thấy một cái bàn ăn cũng tương đối lớn ở chính giữa đây. Và có thể set up ngồi được 12 người. 12 người. Khu bếp như này thì chủ yếu là về công năng đủ để mình phục vụ trong những cái chuyến nghỉ dưỡng. Đúng rồi. Và mọi người thấy xung quanh thì đều là kính hết, cho nên chúng ta có thể view được toàn bộ cái không gian bên ngoài. Đó chính là bể bơi, là ao cá, là thác nước. Nhưng mà cái kính như thế này thì bình thường cái giải pháp để chống nóng cho nó thì anh có sử dụng những cái giải pháp gì? Kính không? thì khi mình lựa chọn thì đầu tiên là lựa chọn rất là nhiều hãng. Thế nhưng mà người ta không đáp ứng được, thứ nhất là cái chiều cao của cái khổ kính này. Đó, thứ hai là cái việc chống nóng thì là phải sử dụng kính 2 lớp, là có ép chân không ở giữa thì nó sẽ là cách được nhiệt. Thế thì những cái loại kính như thế thì vừa chống nóng lại vừa cách âm. Đúng rồi. Hoàng Đức có thể ra ngoài này chúng ta có thể view một chút là cái ngoài cái ăn trong nhà thì chúng ta có ăn ở ngoài trời BBQ. Thế nhưng mà có thể ăn riêng ở khu này cũng rất là đặc biệt. Đó. Ui chà, đây khu để hút xì gà đây. Đây chính là cái khu mà cũng rất là chill, đúng không ạ? Mọi người có thể ngồi đây. Vì không gian là mình là không gian mở, cho nên là tất cả có thể là thông sang nhau, đi qua nhau và có thể thưởng thức. Có thể cho cá ăn. Đấy, chúng ta sẽ biểu diễn là cho cá ăn xem như nào, chúng ta gọi cá về và cá sẽ lao đến như thế nào. Bình thường thì các em mới chỉ được ăn một bát thôi, nhưng hôm nay là có vía của nhà to cho nên được thêm bát nữa. Xin mời Hoàng Đức. Đó. Và không, từ cái cách mà chúng ta gọi là gì, chúng ta sẽ dẫm chân này. Đấy, mọi người nhìn thấy cá chạy vào chưa? Đấy, các em quay cá chạy vào và bắt đầu cho ăn. Đó, mọi người nhìn thấy cá sẽ lao lên. Ôi. Có thư giãn không ạ? Có sướng không? Đây chính là những cái cảm giác mà chúng ta thấy rất là thoải mái, xả stress. Và chúng ta đố Hoàng Đức đếm được bao nhiêu con. Nếu mà khi em đếm xong thì em sẽ hết stress luôn. Đây là ngồi đếm cá. Đây còn phân biệt là con đực con cái nữa. Đấy, đến lượt Hoàng Đức. Đến lượt tôi làm nhá. Đầu tiên là phải dẫm. Ôi em dẫm nó chạy đi ấy. Không phải chủ. Có nghĩa là nó nghe tiếng bước chân nó biết là dẫm của chủ hay là của ấy. Dẫm lại đi. Không con nào vào nhá. Bây giờ không phải chủ thử nhá.
Không có nào ăn luôn. Không, vẫn ăn, ăn chứ. Đấy, như thông thường anh nói là nó chỉ được ăn một lần thôi, cho nên sau khi nó tập xong hết nó sẽ bơi đi chỗ khác. Hôm nay nó được ưu tiên bởi nhà to nên được 2 lần, nó không quen. Không quen, ăn nhiều cũng không quen. Đó. Và tiếp theo chúng ta sẽ quay trở lại vào trong nhà lại cho nó mát hơn. Ở đây có hướng đi xuống và đi lên này. Chỗ Em này tưởng là đây là hết rồi. Chỗ này là một chỗ đặc biệt, bí mật. Anh em nhà to tiếp tục theo dõi nhé. Lại còn là chỗ đặc biệt nữa. Xin mời chúng ta bắt đầu lên tầng 2. Vâng. Mời Hoàng Đức. Vâng. Mời các bạn. Wow, chỗ này của anh cũng toàn bộ là kính hết bốn phía nhỉ? Đúng Nhìn rồi, ra hết không nên gian. là nó rất là thoáng và mình rất là đủ ánh sáng. Và cái view thì mình không để sót một view nào cả. Hoàng Đức có được piano không? Em thì cũng vừa anh ạ. Xin mời Hoàng Đức có thể thể hiện một Ơi vài bài rồi, anh Tuấn đã có lời mời thì em cũng xin phép là thử cái đàn ở chỗ anh như nào. Xin mời anh em nhà to thưởng thức nhé. Lần đầu tiên em đánh piano ở trên nhà to. Ok. Đấy, bình thường đánh cứ sợ mọi người bảo là đánh nhép. Là vì hôm nay đánh thật luôn, quay kỹ vào tay luôn. Quay kỹ vào nhá để xem nào. Do re mi fa son em quên hết nốt rồi đây này. Hay quá. Hay quá. Thực ra là cố tình để cho mọi người biết là đúng rồi, để mọi người biết có biết sai hay không. Đấy. Tuyệt vời. Cái này tí nữa mà phải bắt đánh thêm mấy bài nữa. lần này sai thật. Thôi em nghĩ là thế thôi. Thế là đủ rồi. Thế là biết trình độ rồi. Không là lần sau là cứ yêu cầu đánh đàn thì không yêu cầu review nữa. Tí thoảng lại yêu cầu đánh đàn là mệt lắm. Đó, và đây là không gian phòng khách. Xin mời Hoàng Đức chúng ta cùng ngồi vào đây. Chỗ này có anh ngồi, bạn bè quây quần, chục người ngồi đây. Ôi xem nhà to luôn. Xem nhà to luôn. Mình nhà to mà, cho nên là màn hình tivi phải to và xem chương trình nhà to. Đó. Và đây là một trong những chương trình rất là phổ biến ở tại các cái tivi nhà mình. Cứ gần như mở ra lúc nào là thấy có nhà to lúc đấy. Vì rất là đam mê, rất là yêu nhà và rất là thích nhà. Cho nên là mình cũng phải tham khảo ở kênh nhà to của Hoàng Đức rất là nhiều khi mình thiết kế, mình xây dựng cái công trình này. Vâng. Cái mục tiêu của em muốn làm cái này cũng là vì để cố gắng chia sẻ tới cho rất nhiều các quý vị khán giả. Có những người không có điều kiện để đi đây đi đó, mọi người biết được là cái xu hướng xây nhà bây giờ như thế này như thế kia, có cái gì hay, có cái gì ấy có thể áp dụng vào nhà mình. Em thấy ở đây của anh có cái lò sưởi nhân tạo rất là hay này. Đây cũng là một cái mà quý vị nên gọi là có thể là áp dụng ở trong những cái căn hộ của mình. Ra là vào mùa đông mà có những cái lò sưởi như này trong nhà cảm giác nó rất là ấm cúng. Cái ánh sáng của cái lò sưởi ấy, nó rất là hay. Đó, và khi chúng ta xem các cái chương trình này thì chúng ta sẽ chuyển cái chế độ của phòng sang chế độ là xem phim. Hệ thống Smart Home sẽ được khởi động và mọi người thấy là đèn sẽ tắt và rèm sẽ đóng, và để chúng ta tập trung vào xem phim. Đó. Và kênh nhà to thì sẽ được hiện rõ hơn, nổi bật hơn. Đó, và nhìn Hoàng Đức sẽ đẹp trai hơn. Ở đây thì em thấy là ngoài quả tivi này là anh còn nguyên một cái màn chiếu ở phía trên. Phục vụ cho gọi là xem bóng đá hay là xem những cái mà cần màn hình rộng hơn. Và chúng ta có thể xem phim. Đó, và hệ thống âm thanh 7.1 thì chúng ta có thể đảm bảo cái mức độ xem phim cũng tương đối tốt. Nhưng đây anh có hát karaoke ở đây luôn không? Thường là mọi người hay... Chúng ta có một phòng karaoke riêng. Karaoke riêng cạnh sân tennis. Tí nữa mọi người sẽ được review. Ui giời. Đấy, bây giờ không gian và có thể được nghe Hoàng Đức hát nữa. Thôi thế lại nhiều view chết. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục đi lên. Và khi chúng ta không xem phim nữa thì chúng ta chuyển sang chế độ tiếp khách. Tiếp khách thì là đèn sẽ bật lên và rèm sẽ mở cửa ra. Đó. Và chúng ta sẽ tiếp tục đi các không gian tiếp theo. Đây là những cái ưu việt của hệ thống nhà thông minh.
Thực sự là vì khi mà mình làm một cái nhà nó to, nó rộng như này, nếu mà không có hệ thống smart home thì mà nguyên cái việc mà đi tắt điện trước khi đi ngủ, đóng rèm thôi thì cũng đã rất mệt rồi. Vâng, đúng. Vậy là để ý xem là cái nào đóng cửa hay khóa cửa nữa, đúng hay rồi. Chưa thì cũng đấy, chết và mệt. toàn bộ là chúng ta có thể cho vào chế độ đi ngủ. Thì những cửa nào còn mở thì là nó sẽ báo động. Đó, và khi mà đang ngủ rồi mà có ai mở cửa thì nó cũng sẽ báo động. Vâng. Chúng ta sẽ tiếp tục đến với không gian tiếp theo. Đó, bên ngoài này là khu vực bể bơi. Và bên trong này chính là khu vực xông hơi, massage. Xông hơi massage ở đây luôn. Và tắm tráng. Như đi nghỉ dưỡng resort đó, đưa resort về nhà. Hoàng Đức đã đủ nóng chưa? Hay vào đây để anh cho xông khô tí nữa cho nó nóng hẳn? Không bao giờ mà nhà ở đây của anh lại có thêm các bạn nhân viên nữ chăm sóc thì em sẽ vào ngay. Cái đó thì là hơi lâu đấy, nhưng mà có thể là yêu cầu là cho vợ lên bóp được. Đấy, các không gian thì mình tối giản thôi. Mình cũng không dùng những cái đồ xa xỉ mà chủ yếu về mặt công năng mình sử dụng. Vâng. Em thấy là ở đây thì cái căn biệt thự này của anh làm theo cái phong cách nó hiện đại, tối giản. Chứ còn để nghỉ dưỡng thì mình cũng không phải sử dụng những cái vật liệu nó quá đắt tiền, quá tốn kém. Đúng mà rồi. thay vào đấy và mình mong muốn là những cái đồ này của mình nó được lâu dài. Cho nên Hoàng Đức thấy là những cái bức tường này là mình cũng hoàn toàn là mình ốp bằng gạch hết. Để không bao giờ phải sơn sửa, không bao giờ phải sợ nó mốc cả. Đó, cho nên là cái thời gian sử dụng nó sẽ được lâu dài. Đấy chính là cái phong cách, cái lựa chọn của mình. Em nghĩ mình đi bộ tí cho nó khỏe nhỉ. Ở đây cầu thang bộ của anh có cái cảm biến ánh sáng ở đây đúng không? Đúng rồi, tất cả những cái vị trí mà chúng ta ít sử dụng đến thì chúng ta sử dụng cảm biến. Khi là chúng ta đi vào ở các phòng kho hay là ở các cái cầu thang này thì nó sẽ sáng đèn lên và chúng ta đi qua thì nó sẽ tắt đi. Một không gian rất là tuyệt vời. Xin mời mọi người, chúng ta cùng ngồi và thưởng thức. Đây lại là một không gian thông tầng nên là cái cảm giác ở đây nó rất là thoáng các bạn ạ. Và toàn bộ những cái kính này thì anh làm rất là to để cho chúng ta không bị cản tầm mắt. Chúng ta ngồi, chúng ta nhìn, chúng ta đứng vẫn có thể nhìn được và không bị có một cái nào nó chắn ngang mắt cả. Tất cả các cái đố này là mình thiết kế là những cái chỗ đố giữa là nó vào tầm cao. Đấy, và nó không bị vướng tầm mắt của mình. Ở tầng 4 cũng không bị vướng và tầng 3 cũng không bị vướng. Nó cái thiết kế ở khu thông tầng là như vậy. Thực sự là ở nhà mà chỉ cần có một góc như thế này thôi là đã đủ có thể ngồi đây thư giãn suốt ngày rồi, cả ngày rồi. Tổng tất cả của cái căn này của mình có bao nhiêu phòng ngủ anh? Tổng tất cả anh có 7 phòng ngủ. Ở tầng 3 này là 3 phòng và tầng 4 là 4 phòng. Nhưng mà nếu mà đi hết 7 phòng thì chắc chương trình này dài quá. Thì em sẽ nhờ anh Tuấn là giới thiệu đi một số phòng cho em một số phòng mà đặc biệt nhất. Ok, xin mời. Đây là một phòng đầu tiên chúng ta có thể review. Đây chính là phòng của hai vợ chồng mình. Đấy, với mỗi phòng thì thiết kế nó khoảng độ tầm gần 100 m là cả bên ngoài và bên trong. Đó, và bên trong này thì được khoảng 80 m và bên ngoài khuôn viên khoảng tầm 30 m nữa. Ví dụ như cái giường này em nói là không thể mà hai người nằm hết được cái giường này. Giường này phải nằm được 4 người. Anh thiết kế để cả gia đình có thể nằm ngủ đây luôn đấy đúng không? Đấy chính là cái phong cách của gia đình nhà mình. Tức là gì cũng không muốn là tách con cái nó ra quá sớm. Đó, và cho nên là vẫn muốn là cả gia đình là ở nhà là phải nằm trên cùng một giường. Và cái giường này chiều ngang Hoàng Đức biết bao nhiêu không? Giường này em nghĩ là phải khoảng tầm 4 mét. 3,5 mét Hoàng Đức ạ, 3,5 mét đấy. Tất cả các kiến trúc sư thì đều bảo là tại sao anh làm cái giường to như thế. Mà giường như này xong rồi đệm cũng rất là khó để chọn, phải đặt đệm riêng. Lại phải đặt đệm riêng. Và toàn bộ không gian bên ngoài này thì chúng ta có thể ra đây để có thể trở về với tự nhiên được. Thì toàn bộ không gian bên ngoài nó chính là cái không gian thiên nhiên, gồm có cây cối và không khí rất là thoáng. Ở đây của anh tuyệt vời cái là nguyên cả cái khoảng đằng sau này vẫn là cái đồng không. Đúng rồi. Nên là có tầm view rất là thích. Nhìn lại thấy được ngồi nghỉ Hoàng Đức. Chúng ta đi review rất là mỏi. Đấy, và đây chính là một cây hoa giấy rất là đặc biệt. Cũng lại màu tím luôn nha Hoàng Đức nha. Nó sẽ thông từ tầng 3 lên tầng 4. Và tầng 4 nó sẽ tỏa tiếp ra. Và tầng 4 với là nhiều hoa. Đó. Thế là nguyên cả cái giếng trời này là có cây hoa giấy này ở đây rất là hay. Đúng rồi. Nhà mà trong nhà có nhiều cây như này thì có hay muỗi không anh? Làm sao để mình hạn chế được cái việc đấy? Cái quan trọng nhất đó là phải thoáng. Và khi chúng ta ở một cái sườn đồi này thì gió nó rất là thoáng, cho nên mọi người không có muỗi, không có dĩn và không bị đốt. Mà rất là nhiều người làm nhà vườn như một mặt bằng ngang là thì lại bị đốt rất nhiều. Đấy, cho nên là nhiều người ở hàng xóm của mình đây thôi, họ sang nhà mình họ bảo tại sao nhà mình lại không có muỗi. Đấy, em thấy cái đấy là một cái vấn đề mà khi mà có rất nhiều cây xanh trong nhà như thế này là mọi người cũng rất là hay quan tâm là vì thế. Ở đây là nguyên cả cái dọc này của anh là toàn bộ cây xanh đây hết đây.
ở nhà mình thì có thể buổi tối hoặc là những cái buổi mà lên nghỉ dưỡng thì có thể ở xung quanh ngoài này có thể chạy chơi vui đùa được. Và đây là 2 cây nhài Nhật thì nó cũng làm cho cái không gian ra nó có mùi hương rất là thơm. Sau khi mà chúng ta hòa với thiên nhiên thì chúng ta lại quay trở về quay trở về với điều hòa. Quay trở về với điều hòa. Và bên trong này thì chính là cái phòng vệ sinh với cái bể sục và hệ thống bồn thông minh. Có nghĩa là ở dưới ngoài bơi lội rồi, ở đây là trong phòng ngủ master thì anh cũng có thêm những cái bể sục. Đúng rồi. Hai vợ chồng nằm đây rồi thư giãn. Đây có 2 cái cửa kính này, kéo ra là nhìn thiên nhiên hết này. Đó, tất cả các cửa kính này thì cũng đều điều khiển tự động hết. Và chúng ta có thể về với thiên nhiên được. Đây Hoàng Đức đứng dịch vào đây thì đứng dịch đây đi. Đây, chúng ta chỉ cần đưa chân vào đây nó sẽ mở cái cửa. Đây là giống như gọi là đá cốp tự động. Đá cốp tự động. Đá cốp ô tô. Đấy, sẽ rất là thoải mái. Cái này là cái gì hả anh? Cái này là cái điều khiển. Cái điều khiển cho cái nhà vệ sinh này. Kohler. Đúng rồi, của hãng Kohler. Vâng. Và chúng ta có thể là sử dụng các cái chế độ massage. Cho em xem. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Ôi, có massage luôn. Có massage luôn. Nó có xịt nước lên không anh? Có xịt nước, có xịt có xịt nước, có độ mạnh nhẹ và có cái chế độ của nước liên tục hay là nước thành sóng. Cũng rất là thoải mái đấy. Nhà anh đúng là bác sĩ có khác nên là tất cả mọi đồ chăm sóc. cũng đều chăm sóc về sức khỏe, chăm sóc sức khỏe. Ok. Đấy. Trong này là phòng thay đồ thôi đúng không anh? Phòng trang điểm của vợ. Đấy. Ôi, tự xả luôn. Tự xả luôn và tự đóng nắp. Và sau khi xong thì nó có cái chế độ khử khuẩn nữa. Cho nên là dùng những cái nhà vệ sinh này thì nó cũng rất là thích. Đó, toàn bộ không gian của các phòng thì đều có view và view núi cả. View toàn bộ cây xanh và view núi. Chúng ta lại quay trở lại với không gian phòng sinh hoạt chung. Và ở 2 phòng ngủ ở tầng 3 này thì cũng tương tự như vậy. Thì đều có thiết kế không gian bên ngoài. Em thấy bên này có sảnh ngoài trở để về có với thể thiên ngồi nhiên. ngắm thiên nhiên đây. Có những cái xích đu để mọi người có thể thư giãn. Ngồi đấy đọc sách kiểu. Xin mời anh em ta lên tầng 4 trên này. Chúng ta sử dụng lại thang đi xoắn luôn. Cầu thang xoắn. Nhà rất nhiều cầu thang. Và những cầu thang này thì cũng phải đạt những cái độ mềm mại. Lên đây đứng từ trên cao nhìn xuống thực sự ấn tượng luôn. Đấy, phía trên này thì chúng ta có 4 phòng ngủ, vẫn một không gian rất là thoáng và cái tầm view mắt thì cũng rất là đẹp. Từ cái góc này nhìn ra thấy rõ nhất cái view núi. Và cái dải núi này Hoàng Đức có thể nhìn thấy xa xa bên kia là nó liên tục với lại dải núi Ba Vì. Tí nữa chúng ta đứng ra ngoài sẽ nhìn rõ hơn cái sự liên tục đấy. Vẫn có thể view được bể cá coi nhá, view được thác nước nhá. Cá vẫn rất là bơi lội. Review tiếp theo với mọi người đó chính là một cái phòng ngủ tiếp theo. Với phòng ngủ này thì chúng ta có thể bố trí được một không gian cũng rất là thoáng, rất là rộng. Đó, và Hoàng Đức có thể ngồi trên những cái ghế này để chúng ta nằm đây những cái ghế này ngồi rất là thích. Và bên ngoài đây chính là cái cây hoa giấy mà từ tầng 3 của chúng ta lên. Và trên này chúng ta hoàn toàn bên ngoài này có thể setup được 5 đến 6 mâm cỗ. Đó, và các cái không gian bên ngoài chúng ta có thể không thích ở phía dưới, chúng ta có thể lên không gian bên ngoài này. Buổi chiều là có thể lên đây để ăn tiệc ngoài. Wow, rất là rộng đúng không ạ? Hoàng Đức có thể thấy. Và này rất là thoáng luôn. Hoa giấy trắng tím của chúng ta. Một thời gian sau nữa thì hoa giấy nó sẽ vươn cao lên và sẽ che xanh toàn bộ chỗ này. Và đấy là cái mà mình sẽ làm là nuôi cho cây này là nó rộng mà nó càng ngày cái bóng của nó tỏa ra càng nhiều. Và buổi chiều mình lên đây mình nghỉ dưỡng rất là tốt. Đấy, một không gian mà chúng ta có thể view được núi toàn bộ. Và đến dãy núi Ba Vì như anh vừa nói đấy, liên tục. Trên này nhìn thấy rất là thoáng, rất là rộng đúng không ạ? Ở đây rất là thoáng, ở đây mà làm cái tiệc nướng BBQ ở ngoài trời ở đây rất là vui luôn. Đấy, ngày xưa là mục đích là mình không muốn ăn ở phía dưới sân vườn bình thường nữa, mình muốn ở trên tầng thượng. Đấy thì cũng phải setup một chỗ rộng như này. Đó. Và bây giờ thì chắc chúng ta sẽ xuống một cái phòng đặc biệt lúc nãy mà anh chưa nói với em. Dạ. Okay. Thế là chỉ được tham quan 2 phòng ngủ thôi hả anh? mọi người có muốn tham quan tiếp phòng ngủ tiếp không nào? Ok. Thì comment đi nhá. Thôi nhờ anh Tuấn dẫn sang một phòng ngủ nữa để tham quan cái góc phòng bên kia. Đấy. Đi rất là ở đây là có 3 cửa vào 3 phòng ngủ khác nhau. 3 phòng ngủ khác nhau. Đây, phòng bên này là chưa dẫn quý vị khán giả vào. Đấy, phòng này cũng có 2 cái hướng nhìn rất là tuyệt vời. View rất là rộng, rất là thoáng và tất cả thì đều có những cái cửa kính cũng được setup là không có cái đố ngang. Tất cả cửa kính đều không có đố ngang và đều không bị vướng tầm mắt. Chúng ta nhìn được rất là rộng và xung quanh là cây cối cũng được bố trí. Và 2 cái cây to này là anh trồng là để che cho cái tầng 3, tầng 4 vì hướng này là hướng Tây, buổi chiều có thể nó nắng. Buổi chiều nó còn nắng đó, đấy. Thì mình phải trồng những cây to là 18-20 mét để nó che được cái tầng 4 cho mình. Ra những cái không gian này thì nó rất là đầy đủ về công năng tiện ích.
Đúng rồi. Đấy. Còn những cái chất liệu mà mình sử dụng ở đây ý, thì theo em đánh giá là nó sẽ là cái loại mà nó sẽ rất là bền với thời gian. Nó không phải bảo dưỡng bảo trì quá nhiều. Đúng như vậy. Tại vì mình là setup ở cái nhà ngoại ô, nghĩa là cái thời gian sử dụng của mình không nhiều. Không nhiều, cho nên là khi mình làm sao để đỡ phải bảo dưỡng và đỡ phải sửa chữa nhiều thì những cái chất liệu mình chọn chất liệu ưu tiên, chất liệu bền. Chứ những cái chất liệu mà nó sang chảnh hay nó xa xỉ mà không chăm sóc, không sử dụng thường xuyên được thì cũng sẽ không có tác dụng ở đây. Đấy là một kinh nghiệm chia sẻ cho anh em xem nhà to. Đây là kinh nghiệm thực tế từ chủ nhân sử dụng. Đúng rồi. Chứ nhiều người làm những cái đồ xa xỉ xong rồi mình không chăm sóc được, mình không sử dụng thường xuyên được, nó hỏng đi, rất là phí phạm. Cho nên là khi mình làm mình cũng lựa chọn chất liệu làm sao nó bền. Quan trọng ưu tiên nó là bền. Ở đây là em thấy lối lên đây là chắc là tầng áp mái, tầng mái ở trên. Tầng mái ở trên, tầng trên toàn bộ thì là mình làm một cái mái đấy thì là có sử dụng điện năng lượng mặt trời. Vì trong này là rất là nắng mà cái mái của mình nó rất là rộng, là 500 m². Cho nên là mỗi một tháng là cũng tiết kiệm khoảng 3.000 số điện. Tiết kiệm rất nhiều đấy. Trong những cái không gian mà như thế này thì việc dùng năng lượng mặt trời là rất là tối ưu. Vì mình có nguyên cả một cái tầng mái của mình để sử dụng. Em còn nhớ là có một không gian là phòng karaoke này, chưa được tham quan này. Một không gian là cái gì mà rất đặc biệt ở phía dưới mà nãy anh bảo là cuối cùng đấy. Đấy sẽ bật mí sau. Bây giờ chúng ta sẽ xuống phòng karaoke trước. Vâng, để xuống tôi sẽ làm cho các bạn mấy bài. Ok. Đây hóa ra là phòng căn hầm bí mật của anh đây. Chưa, đây chưa phải căn hầm bí mật. Vẫn chưa. Mọi người tiếp tục theo dõi, đây chỉ là phòng karaoke thôi. Phòng karaoke ở đằng trong sân tennis. Ok. Chà. Toàn bộ ở đây cũng được hệ thống điện thông minh hết. Ui chà. Phòng này thì lấy theo phong cách thiết kế của Vertu. Cho nên là các cái nhìn tất cả cái mặt cửa là đều như Vertu hết. Đây, tất cả mặt cửa hình Vertu đúng không ạ? Các cái tấm ốp, cách âm thì đều cũng là khuôn hình khối của các cái bàn phím Vertu. Đó. Và bây giờ xin mời Hoàng Đức chúng ta cùng hát một bài nha. Dạ vâng. Ôi giời. đã thấy bao người yêu em, tim anh đã những nỗi tình lòng bên em. Nhìn em yêu tuy ngày đây nhưng rất xa xôi, vì tim em đã chót trao ai rồi. Tình yêu dấu in cho em đã bao ngày, thầm lặng nhìn em không nói hay không nói chi ơi. Lòng xót xa đi bên đời em, mà thấy em chịu nhiều đắng cay vì em đến đâu xa rời, vì em đã cho tim anh không nhận ra tình yêu anh đã cho em bấy lâu nay. Ôm trái tim lên lắm đau, vì em chẳng hề biết đâu tình yêu anh đã cho em rồi. Em nghĩ là quá đủ. Ok. Tiếp nhé. Tôi tiếp thôi. Tiếp Không, ý là mình tiếp tục tiếp tục review chương thôi. trình.
Dừng ngay rồi, không hát nữa. Thôi thôi anh ạ, em nghĩ là hát như này là đủ rồi, không là vừa review này, dẫn này, vừa hát hò anh em mình làm hết như thế rồi đánh đàn tất cả các thứ. Thấy anh em nhiều tài quá. Vâng, nhiều tài quá. Thế là sau cái phòng này thì sẽ đến Một căn hầm bí mật. Bí mật. Phòng này thì bản chất nó cũng là hầm. Dạ. Vì ngay phía chân chốc đây của chúng ta chính là các cái cây mà chỗ sân BBQ đó. Vâng. Toàn bộ này là chúng ta làm hầm 2 lớp, làm bê tông dày 2 lớp nên là cách âm, cách nhiệt, cách cả bom luôn. Nhưng cho em hỏi nhỏ, căn hầm bí mật này của anh là cái khoản đầu tư hết khoảng bao nhiêu không? Ví dụ có nhiều quý vị khán giả cũng thích làm một cái phòng như này ở nhà. Phòng karaoke. Vâng, Phòng karaoke này thì đâu đó nó khoảng tầm 3 đến 500 triệu. 3 đến 500 triệu cho một phòng như Tùy này. vào cái chất liệu mình lựa chọn thôi. Dạ. Vì cái chất liệu mà mình lựa chọn để cách âm, cách nhiệt này thì là nó tiêu âm nữa. Vâng. Cho nên nó cũng đòi hỏi cái chất liệu nó phải tốt. Nó tốt Vâng. thì nó mới được lâu dài. Vâng. Chứ nhiều lúc mình dùng cái chất liệu nó không được lâu thì nó bền, nó nhanh mốc, nó nhanh ố, nhanh hỏng. Vâng. Bây giờ là chúng ta sẽ tiếp tục đến cái căn hầm bí mật mà anh Tuấn đã giấu tôi từ đầu chương trình đến giờ. Nhưng mà để biết căn hầm là gì thì quý vị và các bạn Nhớ like và subscribe. đây nhớ like, subscribe, đăng ký chuông nhá, và comment xuống phía dưới đã, comment xuống phía dưới về cái phần mà anh em tôi vừa thể hiện xem là được bao nhiêu điểm so với anh Bằng Kiều. Ok. Rồi, xin mời các bạn. Đi xuống đây rất là hăm hở vì nó là bí mật mà. Vâng, bí mật. Cái gì cứ bí mật là hăm hở lắm anh ạ. Đấy. Ôi Đấy anh. rồi. Bình tĩnh, không chưa được vào. Anh trước khi mà để quý vị và các bạn dẫn quý vị vào đây, tôi vừa được nhìn thấy trong này là cái gì rồi, hóa ra đây là bí mật là đây, thì các bạn biết phải làm gì rồi đấy. Hãy like và subscribe nhá. Ok, xin mời mọi người. Rất là tuyệt vời. Đây là một căn mà bất kể người đàn ông nào cũng rất là thích và đam mê. Đó, và khi mình thiết kế cái tòa nhà này thì cũng dành rất là nhiều tâm huyết để lựa chọn từ cái chất liệu gỗ cho đến cách thiết kế. Ở đây góc bên này của anh là rượu ngoại, toàn bộ là vodka, whisky. Vodka. Đó. Đây này là bắt toàn bộ đầu rượu vang. rượu vang. Và rượu vang ở bên trong này. Đây nữa. Đây. Trong này là rất là nhiều những cái bom, những cái chum, những cái sản phẩm đặc biệt. Nó là sản phẩm cổ truyền, có nghĩa là đã vào đến đây thì không có lý do gọi là tôi không uống được rượu này, tôi không uống được rượu kia. Chúng tôi đáp ứng tất. Đã vào đây là vào đáp ứng đầy đủ nhá. Và tôi không uống được vang thì tôi sẽ có rượu khác. Đấy. Tôi quen uống rượu cổ truyền, có rượu cổ truyền. Đúng rồi, đấy. Đó, và như anh đã chia sẻ từ lúc nãy với Hoàng Đức, đó là rượu của chúng ta, đó là các cái rượu cổ truyền sau khi chúng ta hạ thổ ở dưới các gốc cây cạnh những cái ao đủ độ ẩm, đủ bóng mát. Đấy, thì chúng ta sẽ cho lên chum và để vào hầm này, vào căn hầm bí mật này, và mời các anh em lên đây để thưởng thức. Và xin mời anh em nhà to lúc là có dịp chúng ta sẽ cùng lên đây thưởng thức rượu với lại anh em mình ha. Bao giờ nhỉ? 500.000 subscribe tổ chức một bữa liên hoan. Đó. Và bây giờ anh nhiều vang, rất là nhiều dòng vang khác nhau. Đấy, giới thiệu với Hoàng Đức các cái dòng vang. Các dòng vang. Đây là cái dòng vang Papale, chai này cũng rất là hay. Vang Ý. Đó. Hoàng Đức là rất là hay review các cái chai vang đúng không? Thì review hộ anh chai này xem có được không? Rồi, anh để em lại đóng vai là chuyên gia rượu vang. Để xem nào. Chai này là Primitivo. Giống này thì nó sẽ khá là ngọt ngào và phù hợp với khẩu vị của đa phần người Việt Nam. Đúng rồi. Những người mà mới uống vang thì sẽ rất thích cái khẩu vị của Primitivo. 14,5 độ vang Ý nó sẽ là một cái mức độ mà nó vừa đủ gọi là ngọt ngào và vẫn rất là phê. Và chai này là được 2015. Em nhìn thấy có được giải thưởng giải vang 2018 đúng không? Ở một cái concert ở Bruxelles của Bỉ. Chai này là lúc mà giáo hoàng lên ngôi ấy, là sử dụng để tiếp khách. Giáo hoàng Ý. Anh cũng sử dụng chai này được 4 năm rồi và cũng không muốn đổi cái dòng khác. Với cái chi phí nó khoảng đâu đó khoảng 1,5 triệu một chai. Đấy là giá mua gọi là mua xỉ thì mới giá đấy. Mua xỉ. Ví dụ vào khách sạn hay là nhà hàng thì cái chai này nó phải nhân 3 đổ lên. Nó x3. Bây giờ mình thưởng thức luôn chai này nhỉ? Thưởng thức luôn. Và vừa thưởng thức chúng ta lại vừa chia sẻ thêm một vài câu chuyện nữa cho anh em nhà to. Vâng, rất là hay là vì như này các bạn ạ. Tôi cũng muốn là chia sẻ, nhờ anh Hoàng Tuấn chia sẻ với quý vị khán giả nhiều hơn về những cái con đường mà anh đã trải qua, rồi về những cái gì để anh có được như ngày hôm nay, là vì anh em mình cũng đã chứng kiến những cái của nhau trải qua khá là nhiều rồi. Bản thân mình cũng vậy, thì khi mình có được những cái thành công
khi mình bắt đầu mình khởi nghiệp cũng như khi mình đã có thành công thì cái đóng góp cho xã hội, đóng góp cho cộng đồng thì đó là những cái là mình luôn muốn chia sẻ. Và anh em đã cùng mở chai rượu vang và sẽ tiếp tục câu chuyện. Dạ vâng, chơi luôn chai này anh nhá. Ok em. Anh toàn uống loại này hả anh? Em thấy hai anh em mình cứ đôi mỗi anh em một chai nhỉ. Thôi thế để dịp để sau, dành cho anh em nhà to một chai. Vâng, để dành cho anh em khán giả nhà to đi. Thực ra thì em mở nó không chuyên nghiệp lắm, là vì em chủ yếu toàn được phục vụ. Nhưng mà gọi là biết mở để thi thoảng phục vụ anh em. Anh thấy em cũng rất hay mở và uống vang ở trên những cái du thuyền rất là sang trọng. Dạ. Đó là một trong những cái gọi là cái cuộc sống giá trị rất là tốt. Dạ. Và mọi người thành đạt thì đều luôn hướng tới và mong được cái trải nghiệm những cái chất lượng cuộc sống nó ở một tầm nó đỉnh cao hơn, đúng không ạ? Hoàng Đức có thể chia sẻ rất là nhiều. Ai cũng mong muốn hướng tới những cái giá trị nó cao hơn. Và thực ra cái chương trình nhà to em làm chương trình về phong cách sống giới thượng lưu cũng là một cái dịp để em có thể chia sẻ tới nhiều hơn cho quý vị khán giả những cái trải nghiệm mà mình có được, hoặc là những cái mà mình học hỏi được từ những người anh, những người chị mà rất là có tiếng nói. Bản thân anh đến khi mà setup căn nhà này thì cũng tham khảo rất là nhiều trên kênh nhà to của Hoàng Đức. Dạ. Đó, và cũng lấy được nhiều ý tưởng ở trên đó và thấy được những cái gì nó phù hợp với mình để mình sử dụng. Và những cái kênh đó nó thực sự là rất là ý nghĩa và rất là giá trị. Vừa có tính giải trí nhưng lại vừa có cái gì có kinh nghiệm cho mọi người, nhưng lại vừa có gì nữa, có thêm cái động lực phấn đấu cho những người xem. Mình phải đạt được cái mục đích này, mình phải đạt được cái mục tiêu kia, và từ đó cái cuộc sống của người ta sẽ tốt hơn lên. Công việc càng ngày càng phải làm tốt hơn, đúng không ạ? Dạ, rất là thơm các bạn ạ. Đấy, em cũng mở cũng được gọi là tạm tạm. Hôm nay anh em ta không dùng decanter nữa, rót luôn nhá. Dạ, vâng. Rót rượu vang cũng là một nghệ thuật. Này Thì Hoàng Đức có nói là uống những chai rượu đến 150 triệu rồi, mà rót một giọt ra ngoài thôi là rất là xót xa. Rượu vang là máu của Chúa mà, nên là một giọt ra ngoài là xót xa lắm. Ok. Rồi. Xin mời anh em nhà to mà ai đang xem này mà đang ăn cơm hay là uống rượu thì cùng nâng ly với anh em Hoàng Đức và Hoàng Tuấn nhá. Dạ, vâng. Xin mời quý vị và các bạn. Hương rất là tốt anh. Thơm nhỉ. Mà nó không bị chát đâu. Dạ. Anh uống nhiều rồi không bị chát. Còn Primitivo thì sẽ không bị chát. Không say đâu, chắc chỉ khoảng 2 chai thì mới say. Rượu nào mà rượu chả say, gái nào mà gái chẳng hay ghen chồng. Em uống đi em cho cảm nhận. Hậu vị rất ngọt đúng không? Vâng. Wow. Chai này hương vị rất là tốt anh ạ. Nó từ 2015 đến bây giờ nó có thể gọi là đỉnh của nó. Có nghĩa là đến cái giai đoạn mà mình thưởng thức. 6 năm rồi. Vâng. Cái khi mà mình uống vào nó gọi là có những cái hơi men lên rất là tốt, rất là sướng, và sau đấy thì hậu vị thì ngọt ngào, không bị chát quá nhiều. Không chát mà nó cũng trong khoang miệng mình cảm nhận nó cũng đầy đủ được các vị. Vâng. Rất là hay. Quay lại cái câu chuyện mà lúc nãy đang hứa hẹn với quý vị khán giả, anh Tuấn để có những cái như ngày hôm nay thì thực ra là em cũng chứng kiến từ những cái ngày đầu, là những lúc mà khởi nghiệp đi lên từ đôi bàn tay trắng, rất nhiều khó khăn, rất nhiều khó khăn, cũng đồng hành cùng với anh. Thì thực sự là bên cạnh về cái vấn đề về chuyên môn thì cái đấy thì có lẽ là em không phải nói nhiều nữa rồi, là vì có rất nhiều các chị em đã kiểm chứng vấn đề đấy rồi. Đấy, cũng như là một bác sĩ rất là uy tín rồi. Nhưng mà ngoài cái vấn đề về chuyên môn thì hôm nay chúng ta vừa được thưởng thức về cái cuộc sống, về con người, có nghĩa là về những cái sở thích thú chơi của bác sĩ Hoàng Tuấn sau những cái giờ mà lao động mệt nhọc. Đấy, thì chia sẻ về công việc rồi này, về thú chơi rồi này, thì em cũng muốn có một cái nữa mà khiến em rất là trân trọng và rất là nể phục ở anh Tuấn. Ở một cái là từ những cái ngày đầu em đã thấy là anh rất là chăm làm những cái việc gọi là từ thiện. Chia sẻ với mọi người một chút về cái quá trình phát triển của Hoàng Tuấn mình. Bản thân là một bác sĩ thì đến bây giờ thì đã có 200 nhân viên làm việc cho mình cùng với mình. Thứ nhất là mình đã tạo được cái công ăn việc làm cho 200 con người ổn định với mức thu nhập tốt. Đó, thì ngay từ đầu lúc mình mới làm còn nhiều khó khăn, thì lúc đó thì mình cũng đã thấy rất là nhiều những cái hoàn cảnh cần được giúp đỡ, cần được thay đổi ngoại hình để người ta có cuộc sống tốt hơn, hòa nhập với lại xã hội tốt hơn. Thì lúc đó điều kiện kinh tế mình chưa có nhiều,
thì mình chỉ giúp đỡ người ta bằng chuyên môn. Vâng. Là gì? Mình mổ miễn phí cho người ta, mình điều trị những cái vết bớt, vết bẩm sinh, thay đổi Hàm khuôn mặt, ếch, hở hàm ếch các thứ, Vâng. để cho người ta có được cái diện mạo tốt hơn, Vâng. để từ đó người ta hòa nhập với cuộc sống và có được cái chất lượng công việc, cũng như là xin được những cái việc làm tốt hơn và ổn định cuộc sống. Và đến dần dà cái quá trình phát triển đó, cái quá trình con đường là làm thiện nguyện và đóng góp cho cộng đồng, cho xã hội, bắt đầu nó cứ thế nó nhân lên. Và khi mình bắt đầu có điều kiện kinh tế tốt hơn thì bắt đầu mới có những cái xây những cái ngôi nhà tình nguyện. Vâng. Đấy, Em những thấy ngôi có rất nhà nhiều thiện dự án nguyện, đấy. có những cái điểm trường thiện nguyện. Vâng. Đó, và mình đã kết hợp với báo Dân Trí là xây một cái điểm trường năm 2018 là với cái chi phí là gần 1 tỷ đồng. Vâng. Gần 1 tỷ là một cái điểm trường ở Cao Bằng. Vâng. Một cái điểm trường rất là sâu, rất là xa, và cái điểm đó xây cũng rất là rộng. Ngoài ra thì còn có các cái liên tục các cái chương trình thay diện mạo đổi cuộc đời Vâng. để giúp đỡ cho các hoàn cảnh khó khăn. Và cũng qua kênh Nhà To này thì cũng mong là mọi người có thấy những cái hoàn cảnh khó khăn nào, là có cái dị tật sứt môi, hở hàm ếch hay các vết bớt, thì hãy giới thiệu cho bác sĩ để bác sĩ có thể giúp đỡ được họ thay đổi được diện mạo và từ đó thay đổi được cuộc đời. Và các bạn nhớ là hoàn toàn miễn phí nhé. Hoàn Tất toàn cả miễn phí. cái này là anh Hoàng Tuấn là tôi đã được chứng kiến từ đầu rồi. Là tất cả những trường hợp như thế thì anh đều làm hoàn toàn miễn phí. Đến bây giờ mình phải được hơn 1.000 trường hợp như vậy Vâng. rồi. Và trong năm 2019 thì là anh cũng triển khai là xây các cái nhà thiện nguyện. Vâng. Mang tên Hoàng Tuấn thì cũng xây được 6 cái nhà thiện nguyện rồi. Vâng. Cái nhà tình nghĩa rồi. Đó, và xây cho các cái hộ khó khăn, trong đó có các cái hoàn cảnh là các bà mẹ Việt Nam anh hùng. Nhưng mà vẫn còn có những bà mẹ Việt Nam anh hùng đã được rất nhiều chế độ của nhà nước rồi, nhưng mà vẫn có những người là trong hoàn cảnh gia đình vẫn khó khăn quá, vẫn chưa được có cái nhà kiên cố để ở. Thì mình cũng đóng góp được 5-6 cái nhà rồi, và các cái chương trình xây nhà đó vẫn tiếp tục triển khai. Và đến năm ngoái bắt đầu dịch bệnh 2020 thì là mình cũng triển khai được cái chương trình ATM mì tôm, cũng kêu gọi rồi là ủng hộ được hơn 1 tỷ để mua mì tôm Vâng. trứng để phát cho các cái những người lao động người ta bị mất việc làm trong cái giai đoạn mà phải nghỉ dịch. Năm Em ngoái thấy đấy. từ cái giai đoạn Covid là anh đã có bao nhiêu cái chương trình, ví dụ Đúng có rồi. cả đến bệnh viện rồi phát lương Đúng thực rồi quần áo các thứ, khẩu và trang các khẩu kiểu. trang rất nhiều, ủng hộ rất nhiều khẩu trang cho Vâng. CDC Hà Nội rồi các nơi đó. Và đến tháng 8 năm ngoái lũ lụt thì là mình cũng kêu gọi ủng hộ cho đồng bào miền Trung lũ lụt được cái ATM gạo, Vâng. cũng được hơn 50 tấn gạo. Vâng. Hơn 50 tấn gạo và với chi phí nó cũng gần 1 tỷ. Cũng tháng 8 năm ngoái luôn là cái dịch nó hoành hành ở trong Đà Nẵng thì mình cũng kêu gọi là ủng hộ, cũng được một số tiền rất là lớn cho bệnh viện đa khoa Trung ương Quảng Nam. Dạ. Lúc đó cũng rất là khó khăn khi tiếp nhận điều trị bệnh nhân Covid. Đó, và các cái chương trình đó thì nó vẫn liên tục đồng hành cùng với Vâng. lại Hoàng Tuấn, cùng với 200 nhân viên của DR Hoàng Vâng. Tuấn. Em nghĩ là những cái đấy thì thực tế là nó phải xuất phát từ chính cái tâm của bản thân mình. Đúng rồi. Và em thực sự là em là một người em, và em chứng kiến những cái đấy thì rất là trân trọng anh Hoàng Tuấn ở những giá trị như thế. Ngoài những cái có thể là mình công việc mình càng ngày mình càng đi lên, nhưng mà mình cũng không quên những giúp đỡ Đúng những rồi, người. đó là nhưng mình phải có trách nhiệm và mình Vâng. phải có đóng góp cho xã hội. Vâng. Chứ không phải là mình chỉ làm là mình chỉ kiếm tiền cho mỗi bản thân mình, cho nhân viên của mình. Trong đúng cái thời điểm dịch vừa rồi luôn thì mình cũng có những cái hỗ trợ rất là kịp thời. Với lại bệnh viện nhiệt đới Trung ương là cũng có những cái sự ủng hộ, rồi bệnh viện K là mình Vâng. cũng có sự ủng hộ Vâng. về những cái thấy anh em phóng viên kêu gọi là thiếu khẩu trang hay thiếu nước rửa tay hay thiếu cái gì là mình lại sẵn sàng ủng hộ. Rất là cảm ơn anh Tuấn, rất là cảm ơn anh, rất là Vâng. cảm ơn anh đã cùng em dẫn em tham quan cái căn biệt thự nghỉ dưỡng của anh và học hỏi được thêm rất là nhiều những cái điều thú vị, bổ ích. Hôm nay thì cũng nhờ anh Hoàng Tuấn mà Hoàng Đức đã giới thiệu tới được cho quý vị khán giả của Nhà To, quý vị khán giả của chương trình những cái điều lý thú và những cái có thể mọi người có thể áp dụng được để xây dựng một cái căn nhà phù hợp với sở thích, với những cái nhu cầu của cá nhân mình. Và rất là cảm ơn Hoàng Đức, rất là cảm ơn Nhà To. Thì mình cũng nhận được lời mời của Hoàng Đức của Nhà To từ khá lâu rồi. Thế nhưng mà cũng rất là đắn đo khi mà mình chia sẻ lên. Vâng. Nhiều người lại có những cái suy nghĩ nó tiêu cực, Đúng rồi. là khoe khoang hay thế này khác. Vâng. Thì tuy nhiên thì mình thấy rằng là với cái mục đích của Nhà To đó là gì? Là chia sẻ được những câu chuyện thành công, chia sẻ được kinh nghiệm mà chúng ta xây dựng nhà, xây dựng tổ ấm, đúng không ạ? Và chính vì xuất phát từ những cái ý nghĩa đó, thế nên là mình quyết định là hôm nay là mời Hoàng Đức, mời Nhà To lên cùng để chia sẻ cái kinh nghiệm về cái căn nhà của mình. Thực ra là không phải là những cái gì xa xỉ, nó không có gì xa xỉ cả, mà đây nó hoàn toàn là một cái căn nhà đầy đủ tiện ích về những cái sinh hoạt chung cho một cái gia đình, cho một cái tổ ấm. Và cũng mong là anh em Nhà To chúng ta cùng nhau cố gắng phát triển để xây dựng cho gia đình mình những cái căn hộ nhỏ, những cái tổ ấm
dù nhỏ hay to nhưng mà quan Vâng. trọng nhất vẫn phải là hạnh phúc và đầm ấm. Vâng, rất là cảm ơn anh, cảm ơn anh. Vâng, xin chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi đến tận cái giây phút này, là vì tôi biết là số ngày hôm nay chắc chắn sẽ dài, là vì có quá nhiều thứ để chúng tôi chia sẻ tới cho quý vị khán giả. Và quý vị cũng đừng quên comment này, like, ấn đăng ký và ấn chuông để theo dõi những cái video clip hấp dẫn tiếp theo. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những số tiếp theo. Xin chào. Xin chào.